Hello, xin chào tất cả các hello ấy. Hello. Xin chào tất cả. Và hôm nay mình sẽ chơi từ đó chính là mô tốt. Mô tốt của mình mới mua từ vừa nãy. Và mình sẽ chơi mô tốt. Mô tốt là một con rất là trâu. Nhưng mình hôm nay mình định review con Nathania cơ. Nathania rất là trâu, nên mình mới mua đã được bảo được. Cái mô tốt rất là sướng kinh khủng luôn. Thế hôm nay khá là xui xẻ. Mình bảo lên mua thằng mô tốt không? Mình xem hết video này, các sẽ biết mô tốt giá trâu như thế này. Mô tốt cực kỳ trâu luôn. Mình đánh trận nào nhá, toàn thắng. Không có trận nào thua. Thằng mô tốt rồi ba mình tí mình cho các bạn xem nhá. Thằng mô tốt gọi là quá trâu luôn đấy. Có trận thì có trận mỗi một trận mình thua, còn nào một tốt để ra trâu đập chết luôn. Mày đập vui cho nó nhanh nhạy, lại vui chất chút. Chưa mình không nói to được các bạn nhá. Đang chơi chưa nào mình có ngủ đâu, mình cả chơi. Nó sẽ sao mới chắc fuck you. Ôi giời ơi, mất dữ chó à. Thế các bạn nhìn này, thấy chưa bạn, tin chưa? Xa rồi này, bấm phát nhá, hết để cho bấm phát thì nó vào luôn. Rất là trâu. Con này không cần dùng mana nha các bạn nhá. Các bạn lưu ý ấy, không cần dùng mana. Mình rất là thích những con không cần dùng mana. Lại dùng mana hay là mất rất là nhanh, rất là chế. Nếu mà nó biến mày cũng nhanh, đừng có trách. Không đi thế này đấy. Ok, mình điên rồi. Các bạn nhìn này, kinh chưa? Chết luôn à? Nó mà nhiều máu thế mà vẫn thua con này, rất là trâu. Các bạn không liên quan đến nhiều, liên quan đến cái thằng ấy là lính. Tại vì một tốt rất là trâu ấy thì không đau đâu. Em xin lỗi nhé, mày thích đánh tao à? Rất là trâu đúng không ạ? Tao cho mày chết. Xỉ, cái gì? Sợ nhỉ? Tuổi gì mà đó là mì tôm cho ngon. Mì khói. Ra đây cô ơi. Ra đây tôi giết mày luôn. Chết mày đi được. Rất là chiêu. Oh my god. Ủa, mất dữ. Mà phá dụng mình rất là trâu. Ok, phá trụ thôi.
từ chương 1 cũng có thể chạy nhanh như đấy. Giờ trâu luôn. Ôi trời ơi. Đi lên xong có chỗ đấy thôi. Mày ốc chó này. Yeah, cực kinh. Bạn thấy kinh không? Quá ghê luôn. Chơi này rất sướng. Nó sướng mà có thể phá tan cây nóng của bạn. Vậy chỗ điều chạy lấy nước uống. Một bạn đi tay nước. Chết rồi chưa? Đừng lên đuổi tao. Mày sẽ chết. Mình sẽ bù lành đi. Bù lành cho chưa? Chết mày chưa? Mặt không thấm đâu cô ơi. Đừng bám anh làm gì. Chỉ là mắm tôm thôi. Đừng lên. Úi dồi ôi, thấm tận rốn luôn. Ok, áp chụp anh em Biết chưa? Và đó, các bạn có thích mua tốt không? Bắt video này các bạn sẽ cố để tiền 13.000 mà mua tốt. Đừng mua cái gì mà được. Mua tốt rất là trâu. Đấy các bạn phải nhớ một điều. Nên mua tốt nha các bạn.